Đến thời điểm lúc đó mình cảm thấy rất là chán và rất là bất lực, bởi vì không thể nào mà kiểu cảm giác mình không thể làm được một cái gì nó đúng được theo cái ý của mình, và không làm được cái gì nó hoàn thiện được theo đúng những cái gì mình bảo, rất là chán. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về câu chuyện mà toàn bộ câu chuyện làm cách nào mình cứu cháy được 800 triệu cho 3 tài khoản chỉ trong vòng một đêm. Tuy nhiên ở trong 3 câu chuyện nó sẽ là 3 câu chuyện khác nhau, 3 con người khác nhau với 3 cái tính cách khác nhau, và cái kết quả của nó sẽ làm cho các bạn thực sự rất là bất ngờ, bởi vì đâu đấy mình tin chắc là các bạn sẽ cảm thấy các bạn có hình bóng của chính các bạn trong những câu chuyện này. Câu chuyện đầu tiên mà mình muốn kể đấy là về một người anh thì cũng quen mình cũng được một thời gian rồi. Và như các bạn đã thấy ở trên màn hình thì anh có nhắn với mình là vào ngày 6 tháng 11, lúc đấy là khoảng 8 giờ 45 tối. Mùng 6 tháng 11 là nó vào khoảng thứ 6, từ hôm mà có tin non farm, khoảng 8 giờ 15 tối. Em cứu hộ tài khoản hộ anh cái nhé, được không em? Thì như khi các bạn nhìn vào cái hình này, các bạn thấy là cái tài khoản này nó đang có những cái lệnh sell từ 1906, 1907. Nó khá là sâu rồi, để mình bật cho các bạn xem cái tình hình ở đó, thời điểm đó. Ở thời điểm đó thì giá của vàng nó đang rơi vào khoảng 1958, thì mình mới đang không hiểu là tại sao nó có những cái lệnh mà từ khoảng 1902 đến 1904, 1906 đến giờ nó vẫn chưa cắt những cái lệnh đó. Thì cái phần này nó âm vào đâu đấy khoảng 500 pip rồi, nó tương đối là nó xa. Thế nên là cái tài khoản thực sự mình cũng rất là lo lắng đối với tài khoản này. Vậy thì đây, ngay sau đấy khi mà anh nhắn thì mình đã phải xem là cái tình huống của nó ở thời điểm đó nó là như thế nào. Và mình nhận thấy được là gì? Ở đây mình đã có thể kể được một cái trendline ở đây. Ở chúng ta có một cái xu hướng nó sẽ tương tự kiểu như thế này, nhưng nhìn dài hạn hơn thì mình sẽ vẫn thấy được những cái điểm của nó ở tận trên này, là khả năng nó sẽ lên được vùng 65 và lên tận vùng 67. Mình kẻ vào đây cho mọi người dễ hình dung, đúng không ạ? Mình sẽ có ở đây một vùng 65 và một vùng 67 tầm đó. Tại sao lại có những cái vùng này? Bởi vì đây nó là những cái vùng đỉnh trước của nó, và nó đang khá là chắc ở cái vùng này. Và hai nữa là ở H4 nó là những cái cây nến và lực nó full màu xanh như thế này, thì một cái lực lên nó rất là cao. Thì để gỡ cho được những cái lệnh kia thì ở trong ngắn hạn thì mình sẽ mua dần lên. Cái đó nhìn toàn bộ cái tài khoản mình đã nhận ra một điều là chúng ta nên mua ở cái mức mà 0.25 lót. Đó, mua lên. Thì ở đây mình đã có nói với anh ấy là lên đến tầm 65 đến tầm 70 thì chúng ta sẽ chốt buy, chúng ta mở sell. Bởi vì ở trên này mình đã thấy một cái vùng đỉnh ở đây, và trên này nó sẽ có cái vùng để chúng ta big short ở trên này, tức là mở cái lệnh sell rất là lớn ở trên này. Nhưng cái tài khoản này các bạn thấy nó vừa đánh cả buy vừa đánh cả sell, thế nên là nó vẫn đang dư ra, tức là sell đang nhiều hơn 0.15, tức là nếu mà càng lên thì cái phần sell nó sẽ làm cho nó âm. Thế nên là mình ngay lập tức mình phải trấn an cho anh ấy, bởi vì mình biết là tại thời điểm đó, để mình bật cho mọi người xem cả DXY và cả vàng cùng một lúc để xem nó như thế nào, đúng không ạ? Đây là lúc 8 giờ 45, là lúc ở tầm này. Ở bên trái là vàng, đúng không ạ? Và ở bên phải là DXY. Mình sẽ chuyển sang DXY cho mọi người xem. Thì DXY ngay từ cái thời điểm đó mình đã nhận thấy ra một điều là gì? DXY nó có khả năng nó sẽ có một cái vùng hỗ trợ ở đây, và nó sẽ đi xuống cái vùng hỗ trợ này. Thì chúng ta có một cái phân kỳ, chúng ta có thấy một cái phân kỳ tăng của DXY ở đây. Đấy, phân kỳ tăng ở đây để cho mọi người xem. Lúc khoảng 8 giờ 45 sẽ rơi vào cái tầm này. Đó, tầm này, đúng không ạ? Lúc đấy là 8 giờ 45, 20 giờ 45 sẽ rơi vào tầm này. Đó. Thì lúc này ở đây đối với DXY thì mình thấy có một cái phân kỳ tăng ở đây, và mình có một cái bot để nó bám một cái phân kỳ. Vậy thì ở cái thời điểm đó mình sẽ phải làm tiếp như thế nào?
mình sẽ phải làm tiếp như thế nào. Đó, tức là mình nói với anh ấy trong dài hạn là vàng nó sẽ có một nhịp nó tăng, nhưng ở trong ngắn hạn thì nó sẽ có một khả năng nó giảm. Thế là ngay lập tức chúng ta phải chốt những cái lệnh buy và đừng để bị mất tiền trước bằng cách chúng ta nâng stop loss lên. Đó, và mình chốt dần. Cái quan điểm của mình ấy là cái tài khoản nó càng ít cái lệnh đi thì cái cơ hội chúng ta gỡ được nó sẽ càng nhiều hơn, và nó sẽ chỉ có một lệnh một chiều nó sẽ gỡ được nhiều hơn. Thế nên là bất cứ ai mà ở trong cái trường hợp mà đánh một lệnh sau lại nghe người khác đánh thêm một cái lệnh nó ngược chiều gọi là để cân tài khoản, mình cảm thấy nó rất là khó chịu và cảm thấy nó thực sự nó rất là cái khả năng gỡ được rất là khó. Đây cái thời điểm mà đỉnh điểm ngày hôm đấy nó âm lên đến 1.900, lúc đầu nó âm lên 1.600, sau đấy nó âm lên 1.900. Nhưng mọi người có thể thấy cái sự khác biệt đó là toàn bộ những cái lệnh buy ở đây mình đã xử lý, mình cắt bớt dần đi, mình chỉ để lại một lệnh và để một ít lệnh sell thôi. Âm 1.900 nó sẽ rơi vào âm đâu đấy khoảng 40-45 triệu gì đó, nhưng nó không phải một con số mà chúng ta cảm thấy hoảng hốt, bởi vì tất cả đều trong kế hoạch. Đó, thì mình ngay lập tức thì mình phải nói với anh ấy, bởi mình hiểu cảm giác đó là đang mất bình tĩnh, anh đang bị cuống do xem chart nhiều quá. Thì chúng ta sẽ ở đây chúng ta còn một cái lệnh buy ở 1954 thì nó sẽ chốt nốt cái lệnh 1954. Bởi vì như lúc nãy mình đã nói mọi người đấy là DXY ở đây nó có một cái phân kỳ tăng, nó có thể nó không có nhịp hồi lên đây thì chắc chắn là vàng nó sẽ giảm vào cái lúc này, lúc 21 giờ thì chắc chắn cái nến sau nó sẽ một cái nến giảm. Và đây là cái chart của nó ở thời điểm đó, thì giá sẽ về 46, 48 và 44 thì nó sẽ xem tiếp, đúng không ạ? Đây là lúc 21 giờ này. Mình tin chắc cái đoạn này rất nhiều người sẽ bảo bạn buy ở chỗ này bởi vì nó phá lên, đúng không? Nhưng thực sự là nó chỉ có một nhịp lên và nó đi xuống thôi. Đó, đoạn này xuống đến 51 này, đúng không ạ? Bởi vì đấy ghi ở đây các bạn có một cái nhịp tăng lên rất là mạnh, bởi sau đấy nó có một cái phân kỳ ở đây, phân kỳ tăng xuất hiện, đúng không ạ? Đó, cũng không nhồi thêm sell bởi vì mình không muốn cái tài khoản nó trở nên nó phức tạp hơn. Đó, đúng không ạ? Đúng không? Ai cũng thấy sẽ có thể nó sẽ tăng mạnh, nhưng cách chúng ta làm và chúng ta làm nhau để xử lý những cái tài khoản cháy nó mới là cách nó cực kỳ nó là khó. Đó, em dự như thần, DXY giảm, vàng tăng lại rồi, tiếp theo anh nên làm gì? Thế là chúng ta gỡ thêm được một lệnh, đúng không ạ? Đó, tụt xuống rất là mạnh, về luôn vùng 43 như mọi người đã thấy, thì về đúng luôn cái target của mình. Lúc này đã là 10 giờ, đúng không ạ? Về luôn cái target của mình 43, 44 như lúc nãy mình đã nói, và đây là lúc 10 giờ. Chúng ta sẽ đợi thôi, chúng ta sẽ đợi. Và từ lệnh 1.900, âm 1.900 về thời điểm này nó sẽ chỉ ở âm khoảng 1.100 thôi, tức là chúng ta cứu được khoảng 800 đô, khoảng 15-16 triệu gì đó. 15-16 triệu gì đó. Nhưng lúc đấy mọi người sẽ thấy được một cái điều là gì, là như thế này. Giá nó bắt đầu nó dập dình, nó tăng lên. Thì người ta lại, một lần nữa người ta lại kiểu rất là kiểu hoang mang, không biết phải làm gì. Thế nên cuối cùng cái phương án cuối cùng là đặt một cái lệnh sell limit ở 1939. Tức là nó ở dưới cái vùng đáy này, nếu đi xuống thì khớp được cái lệnh sell. Thực ra đây là sell stop thì đúng không? Sell ở dưới cái vùng này. Thì nó đi xuống thì nó sẽ có hiệu quả hơn, đúng không ạ? Kết thúc ngày thứ 6, đây là cái trạng thái âm 1.290 đô. Tức là nó gỡ lại được khoảng 600 đô gì đó. Lúc đỉnh điểm nó là 1.900, bây giờ 1.300 đến khoảng 600-700 đô gì đó. Thì mình nghĩ ok, chấp nhận được. Thế nên là mình hiểu được cái cảm giác của mọi người. Khi mọi người bị cháy thì cảm xúc của mọi người nó sẽ rất là căng thẳng, và nó cần một cái nơi gì đó, luôn cần một cái nơi gì đó để nó giúp cho mọi người giải tỏa được những vấn đề đó, và giúp cho mọi người có cái đường đi nước bước, cũng như là có được toàn bộ những cái định hướng đó, đúng không ạ? Thế nhưng sự việc nó không có đơn giản như thế, mà nó càng ngày cái tâm trí mọi người, mình hiểu cái chuyện đó, càng ngày cái tâm trí mọi người nó sẽ càng trở nên nó căng thẳng hơn rất là nhiều. Đây là cái bằng chứng của việc đó. Sáng thứ hai ngay lúc 7 giờ thì anh có nhắn cho mình. Đây là sáng chủ nhật chứ. Sáng chủ nhật ngay buổi sáng nhắn cho mình là gặp vào sáng thứ hai. Nhờ giúp 3 vấn đề. Thứ nhất là trade như thế nào này, cái thứ hai phân tích DXY, và cái thứ ba là nạp rút chuyển khoản. Tại sao lại có cái vấn đề thứ ba này? Bởi vì các bạn phải biết là ngoài cái việc trade ra, chúng ta nên nạp như thế nào, chúng ta nên rút như thế nào, chúng ta tận dụng được cái bonus, chúng ta tận dụng được những cái chương trình của sàn free swap các thứ nọ kia để chúng ta tối ưu hóa được cái dòng tiền. Thì đây là cái mình đã tư vấn cho anh một cách rất là kỹ càng và rất là chỉn chu để chúng ta tối ưu hóa được cái dòng tiền, chứ không phải là chúng ta chỉ có mỗi trade thôi nha. Đó, bây giờ mình đã hẹn anh ấy vào thứ hai. Đó, và đây mở đầu ngày thứ hai đúng như cái tâm trạng mình kể cho các bạn, đúng không ạ?
mới đầu phiên ngày thứ hai 6 giờ chứng tỏ phải dậy rất là sớm, bởi vì tài khoản rất là căng thẳng mà, đúng không ạ? Vẫn âm 1.300, xong đến sau 1 tiếng sau âm lên đến 1.400 đó. Vậy thì mình có bảo anh ấy là sell thêm ở 1957 0.05 lot và về 49 nó sẽ chốt. Chúng ta sẽ đi đến cái chart ở thời điểm đó xem nó là như thế nào. Đây vẫn ngày mùng 7 đúng không ạ? Giá đi loanh quanh ở đó. Và đây là cái ngày mùng 9, bắt đầu ngày mùng 9, cái thời điểm mà anh nhắn cho mình đây đúng không ạ? Đó là thời điểm đó, giá bắt đầu tăng lên thì ở đây cho sell thêm một lệnh 1957. 1957 ở đây đúng không ạ? Mình sẽ nốt vào cho mọi người. Tại sao lại có cái điểm này? Bởi vì rõ ràng ở đây nó đang chạm một cái trend ở trên đây. Và hai nữa là gì ạ? Và hai nữa là DXY ở đây. Đây để mình bật sang ngày mùng 9. DXY ở đây nó đang gần sang cái vùng hỗ trợ của nó rồi. Nó gần sang vùng hỗ trợ của nó rồi. Thời điểm này. Đó. Mùng 7. Đây là thời điểm ngày mùng 9 đúng không ạ? Vàng nó đi lên và DXY nó chạm cái vùng hỗ trợ thì khả năng là vàng nó sẽ giảm xuống. Đấy là lý do tại sao mình bảo là sell. Còn những lệnh cũ thì chúng ta vẫn để đó thôi. Chúng ta vẫn để đó. Không có làm gì thêm. Âm 1.300, 1.400. Đó, 1.500 vào lúc 11 giờ. Nhưng mà mình vẫn kỳ vọng ở đây đó là nó sẽ giảm. Thì ngay lập tức hôm đấy, hôm thứ hai mình bảo luôn là sáng giờ nó mới thực ra mới chỉ loanh quanh vài giá thôi, nhưng tài khoản của anh âm quá là nhiều, thế nên là anh ý lo lắng rất là nhiều. Chiều tối nay DXY hồi và vàng nó sẽ giảm mạnh. Tức là từ cái thời điểm buổi trưa ngày hôm thứ hai đó thì mình đã nói cho anh ấy một điều rồi, đó là buổi chiều tối vàng sẽ giảm mạnh. Và mọi người lưu ý nhớ cái câu này để lát nữa chúng ta xem tiếp là thực sự vàng nó có giảm mạnh vào hôm thứ hai hay không, được không ạ? Đó. Và buổi chiều mình có gặp nhau và anh em có ngồi nói chuyện với nhau một thời gian tương đối là nhiều. Thì tại cái thời điểm đấy cái việc mình cần làm, mình đã làm cho anh ấy đó là gì? Thứ nhất là mình có chỉ cho anh về cách đánh vàng nó đơn giản nhất và hiệu quả nhất nhưng vẫn có lợi nhuận. Cái thứ hai sử dụng DXY như thế nào. Và cái thứ ba nữa là phải thống nhất với anh ấy một điều, đó là gì? Là nếu mà gỡ được toàn bộ những cái chỗ này thì không vào thêm bất cứ một cái lệnh nào nữa. Đây là cái lần đầu tiên mình nhắc anh trong cái đợt cứu cháy này. Tại sao mình muốn như thế? Bởi vì nếu các bạn là một người các bạn đã vào những cái tình huống các bạn bị cháy hoặc cái tài khoản bị âm rất là nhiều, thì hãy tin mình, cái điều mà tất cả các bạn muốn chỉ đơn giản là một cái duy nhất, đó là các bạn về bờ được. Hoặc là cái thứ hai nữa là như thế nào? Là các bạn trở nên có cái phần tiền lỗ của bạn nó trở nên nó ít đi. Đó, được không ạ? Thì tin chắc với mình đấy là cái điều mà ai cũng muốn. Thế nên là những cái thời điểm này không phải là cái thời điểm bạn vào thêm lệnh học để bạn kiếm lời. Thì đây cái lần đầu mình nói với anh ấy. Lần thứ hai, đến chiều ngày hôm thứ hai 6 giờ 34 đó thì giá nó bắt đầu nó giảm xuống. 6 giờ 34, 6 giờ 35 giảm. Và mình lại tiếp tục mình động viên anh ý. Anh bảo thế 1949 buy đúng không? Mình sẽ bật cho mọi người xem lúc 6 giờ chiều giá nó chạy như thế nào. Đây là lúc 10 giờ. Mình sẽ bật sang H1 cho mọi người dễ nhìn. Chuyển về chỉ riêng vàng. Thế mình thấy ở đây không có lý do gì tại sao mình không sell ở 57 cả, đúng không? Sell ở 57, thậm chí sell 65. Mình đã bảo anh hôm trước là mở lên 65 để sell rồi. Đây. Đây là lúc 4 giờ chiều. Đây là lúc 5 giờ. Đây là lúc bắt đầu 6 giờ và đến khoảng 6 giờ 15 nó bắt đầu có một nến giảm này, đúng không ạ? 6 giờ 30 tiếp tục giảm. Đây là cái lúc mà anh bảo là có nên mua ở 49 hay không. Mua ở 49, 6 giờ 35. Đó. Tiếp theo là gì? Chúng ta hãy nhìn tiếp. DXY bật lên rất là mạnh thì chứng tỏ vàng chắc chắn nó sẽ giảm rất là mạnh. Vàng giảm rất là mạnh. Đó. Và lúc 7 giờ mình có bảo với anh là về bờ. Bởi vì lệnh nó đã giảm xuống về giá 13 rồi mà. Đây là lúc 18 giờ 45 này. Đây là lúc 7 giờ. Vậy thì cái cảm giác lúc này của mình thực sự rất là vui. Mình muốn chia sẻ, mình muốn nhắc nhở cho anh là toàn bộ cái lệnh của anh ấy, những cái lệnh sell mà từ 190 mấy, 190 mấy đến thời điểm hiện tại, thậm chí nó đã không phải nó đã hòa mà nó đã có lãi rồi. Vậy thì nên cắt hết những cái lệnh đó đi để gỡ lại được toàn bộ những phần thua lỗ cho anh ấy. Đỉnh điểm là gì? Đó là em đã gỡ hết toàn bộ những cái lệnh đó cho anh rồi. Âm 40 triệu được giải quyết trong một ngày. Và quan trọng, lần thứ hai mình nhắc anh ấy, quan trọng là
cái vụ này của anh ấy xong thì anh ấy phải nghỉ ngơi vài hôm và đừng vào thêm một cái lệnh nào nữa, đừng vào thêm một cái lệnh nào nữa. Và chắc chắn rồi, mình bảo anh vẫn còn đợi em ở kèo nhậu. Nhưng đấy là những cái gì mình nghĩ và những cái gì mình kỳ vọng, nhưng thực tế nó không phải là như thế, nó không phải là như thế. Để mình sẽ cho mọi người xem tiếp chuyện gì đã xảy ra. Đây, đúng không ạ? 20 giờ 45 đó. Thế là hôm đấy mình thấy nhiều người bảo là tại sao cái giá vàng này giảm, nó có tin tức. Ok, đồng ý là có tin do vaccine. Nhưng nếu mọi người nhìn thuần vào phân tích kỹ thuật, đi vào cái chặng đường mình từ lúc mình nhận tài khoản này đến cái lúc mà giá vàng nó tụt, thì rõ ràng mọi người nhìn thấy là cái việc mình làm là gì? Mình sử dụng phân tích kỹ thuật chứ mình không hề biết gì và tin. Và đây những cái chuyện đã trải qua rồi. Nhưng cái chuyện sau đây mới là cái chuyện mà làm mình cảm thấy thực sự rất là chán và cảm thấy rất là buồn. Bởi vì sao? Anh xin lỗi vì đã không nghe lời em. Sau khi không kịp cắt lệnh buy limit 0.1 lot ở giá 1944 thì anh đã buy thêm 0.5 lot ở giá 1935. Giờ mở ra thấy nó về tận 1870 rồi. Vừa cứu được 2k thì âm 1k. Tức là lúc đấy lại mua thêm ở 1944 và mua thêm ở 1935. Đó. Tức là mọi người hình dung nhá, cái cảm giác của lúc của mình thực sự rất là chán và rất là buồn. Bởi vì sao? Bởi vì tức là mình tốn rất là nhiều công sức, rất là nhiều để suy nghĩ để làm nào giúp hết âm được 2k, thì bây giờ nó lại quay về một cái ở khởi điểm. Lúc đầu giá lên trên này thì có những cái lệnh sell ở 190 mấy ở dưới này, và ngược lại bây giờ giá xuống tận dưới này thì lại kẹt những cái lệnh mua ở tận trên này. Thực sự đến thời điểm lúc đó mình cảm thấy rất là chán và rất là bất lực, bởi vì không thể nào mà kiểu cảm giác mình không thể làm được một cái gì nó đúng được theo cái ý của mình, và không làm được cái gì nó hoàn thiện được theo đúng những cái gì mình bảo. Rất là chán về cái tình hình ở thời điểm đó. Lúc mà mình đọc cái tin nhắn thực sự rất là sốc và rất là buồn, không biết phải làm gì đó. Thì nếu mà có thể nói bậy được thì chắc nữa mình cũng đã nói bậy rồi. Như này thì bao giờ mới kết thúc, cứ đánh qua đánh lại thì lại thành lỗ. Và ở đây mọi người thấy nhá, mua thêm 0.5 lot ở 1935, một số lượng lot tương đối là lớn. Vậy thì lúc ấy cái phương án mình đưa ra, ok, không thể nào bỏ cái tài khoản này như thế được, lại vẫn phải làm, bởi vì mình biết là anh ấy không hỏi mình, anh không thể hỏi được ai, và không có một sự tư vấn của ai được nữa. Mặc dù cũng biết là chán nhưng mà vẫn phải làm. Cuối cùng mình đã quyết định mua thêm ở 63. Lúc này là 11 giờ. Lúc này 11 giờ tối đó. 63 nó không phải một entry rất là đẹp, mình thấy ok, chấp nhận được đó. Nhưng ở đây mình nhận ra một điều, khi cái bảng lệnh anh gửi cho mình ở đoạn 1935 này không phải là buy 0.5 lot, mà thực ra chỉ buy 0.05 lot thôi. 0.05 lot đó. Anh nhắn vội cho em lúc đang tiếp khách nên không đọc lại, chỉ là 0.05 đó. Thế cái cảm giác căng thẳng, cái cảm giác của cái người bị cháy nó căng thẳng một, còn cảm giác của mình nó phải căng thẳng 10. Bởi vì mình phải tính toán cái số lót nữa, tính toán những cái điểm ra điểm vào, và tính toán toàn bộ những cái thông tin đó để cho nó cân bằng được tài khoản. Nhưng cái thông tin nó đưa ra nó không đúng, nó sẽ lại làm cho mình khó hơn nữa. Cuối cùng kết thúc một ngày thứ hai cảm thấy rất là buồn. Đây, em chán thôi, quanh đi quẩn lại vẫn là lòng tham. Bởi mình vẫn nghĩ là nếu mà anh ấy làm được đúng theo những cái gì mà mình nói, sell từ 65 sell xuống và không mở thêm bất cứ một cái lệnh nào sau khi mình cứu được nguyên cái chỗ đấy nữa, thì chắc chắn là ở thời điểm hiện tại nguyên cái số tiền âm nó đã không còn âm nữa rồi đó. Nhưng thực sự mọi người không làm được như vậy, Và đến những ngày hôm sau mình vẫn chat với anh ấy để cố cứu thêm những cái lệnh này. Hôm trước chúng ta mua ở 63 đúng không ạ? Và giá đi lên, đến thời điểm hiện tại giá nó vẫn đang đi lên. Thì đây là cái điểm mua tương đối là tốt. Đây, mọi người cũng thấy đó. Từ hôm trước nó âm khoảng 1.300 thì hôm nay nó chỉ còn âm khoảng 600 thôi. 600 thì cũng gỡ được thêm âm vài trăm nữa rồi đúng không ạ? Thì tổng nó cũng phải gỡ được tương đối là nhiều đó. Đó, như mọi người thấy đánh nó thực sự rất là khó. Mặc dù ai cũng cố gắng, ai cũng tất cả mọi thứ, nhưng nó làm cho câu chuyện nó trở nên rất là khó. Đây,
Anh chưa cắt được một lệnh nào, chẳng hiểu sao cứ bị thôi miên. Đó. Rất là buồn. Và đây nữa là cái bằng chứng của việc mà khi mọi người cảm thấy nó rối ren thì nên nghỉ và đừng nên vào thêm lệnh, là một cái ví dụ rất là lớn. Anh sell ở đáy nhưng vào 0.1 thì lại thành một lót, sau đó thấy nó lên cao thì sợ hãi nên vội vàng cắt lệnh mà không suy nghĩ. Đây, đúng không ạ? Thay vì sell 0.1 lót thì nó chỉ âm khoảng 70 mấy đô, nhưng mà đây sell thành một lót này thành âm 788 đô. Đó. Thế nên là cảm giác đấy mình cảm thấy càng bất lực hơn nữa, và càng cảm thấy bất lực, cái từ rất là đúng đắn, bởi mình không thể nào mình làm thêm một cái gì. Rõ ràng là đã thống nhất với nhau rất là nhiều, không vào thêm một cái lệnh nào nữa, đừng vào một cái gì nữa, nhưng cuối cùng lại làm đây. Đấy. Tại sao mọi người không làm được những cái đó, không kiểm soát được toàn bộ những cái lòng tham đó, để cái câu chuyện càng trở nên càng khó gỡ như thế này. Đó. Rất là buồn những cái chuyện như thế này. Thế nên là ok, mình hiểu đấy cảm giác, mình nhắc lại, mình hiểu cái cảm giác của tất cả mọi người là mọi người muốn gỡ cho tài khoản mọi người càng nhanh càng tốt. Nhưng khi mọi người đã hỏi ý kiến của mình và xin ý kiến của mình thì mọi người nên tôn trọng mình và nên làm theo những cái gì mình bảo. Thứ nhất là đừng bao giờ vào lệnh ở trong những cái thời điểm mà mọi người cảm thấy nó bất an. Thứ hai nữa, đừng bao giờ đánh hai đồng. Nó sẽ làm cho tài khoản bạn nó sẽ cháy đi rất là nhanh. Thì đây là cái câu chuyện đầu tiên mình muốn chia sẻ cho mọi người. Cái lòng tham, như mọi người thấy, cái lòng tham và cái sự không tự chủ được, nó là một cái đã giết chết cái tài khoản của mọi người. Vậy còn câu chuyện thứ hai và câu chuyện thứ ba nó như thế nào, nó còn khó hơn câu chuyện đầu tiên. Mình sẽ lần lượt kể cho mọi người tiếp theo. Câu chuyện thứ hai mình muốn chia sẻ cho mọi người nó còn, mình nghĩ nó còn khó hơn câu chuyện thứ nhất. Bởi vì sao? Mình sẽ kể dần dần. Vào hôm mùng 7 tháng 11 thì mình có nhận được tin nhắn của bạn là mình biết bạn qua video ở trên YouTube, mình đang có tài khoản âm gần hết, muốn giúp cậu giúp mình gỡ lệnh khẩn cấp. Và đây trạng thái tài khoản bạn ấy. Các bạn có thể thấy là EU sell, vàng mua và vàng ở đây cũng sell. Vậy thì khi mà mình nhìn vào tài khoản này, bởi vì mình đã phân tích cái tài khoản và phân tích vàng ở trong câu chuyện thứ nhất thì mình, bởi vì cùng một cái phân tích và cùng một quan điểm nhất quán của mình, thế nên là mình đều khuyên mọi người một cái đáp án nó như nhau, đấy là chúng ta sẽ chốt mua vàng ở giá 60 và chốt ở giá 65, sau đấy chúng ta sẽ sell lại cái giá đó, y như những cái gì mình nói với cái anh kia, y như những gì nói với anh kia đó. Nhưng ở đây mình thấy bắt đầu bạn ấy có những câu hỏi, ví dụ như là giờ không giao dịch được và sang tuần hả bạn, thì mình cảm thấy nó có một cái gì nó đã hơi sai. Bởi vì nếu là một người mà cũng đã giao dịch trên thị trường này rồi, đều sẽ biết là thứ bảy chủ nhật thị trường sẽ nghỉ. Mình cảm thấy là có thể bạn này không tự giao dịch được mà phải nghe theo lời một ai đó. Đó. Hỏi đi hỏi lại thì mình vẫn luôn đưa ra với bạn một phương án cụ thể như thế. Đó. Nhưng những câu hỏi này mới là những câu hỏi làm cho mình cảm thấy thực sự là lo sợ về cái tài khoản này. Cho mình hỏi thêm, chốt thì lệnh bị kênh một đầu, không cân bằng buy sell có nguy hiểm cho tài sản của mình hay không? Đó. Thế nên là mình ngay lập tức mình cảm thấy có chuyện gì nó không đúng ở đây, Bởi vì cái kiểu mà đánh buy sell nó chỉ phù hợp cho những người mà thực sự là master, những người thực sự là giỏi. Còn hai nữa là nghe theo lời của những cái bạn IB, bạn nào cứ đánh như thế cho cân bằng tài khoản, bởi nó sẽ không bao giờ nó thua nhiều hơn, nó không bao giờ lỗ nhiều hơn, nhưng các bạn sẽ không thể tự giải quyết được tài khoản các bạn đâu. Thế nên là hiển nhiên chúng ta sẽ phải chấp nhận một giai đoạn nó sẽ âm trạng thái nhiều hơn, nhưng sau đấy cuối cùng chúng ta vẫn giải quyết được nguyên được cái số đó. Nhưng câu chuyện bạn ấy thì cũng làm mình thực sự rất là cảm thấy rất là đồng cảm. Số tiền này mình đang nợ, mình muốn gỡ để cơ hội đi với đội của Minh và trả số nợ gần 100 triệu mình đã vay. 100 triệu mình đã vay. Bắt đầu ngày mùng 9 thì cũng y như anh kia thôi, là bạn cảm thấy khá là hoang mang và bạn ấy cảm thấy khá là hoảng hốt. Thì mình cũng nhắn cho bạn ấy là bởi vì thứ hai bao giờ thì giá lúc nào chạy nó cũng rất là chậm, và phải khuyên mọi người là nên bình tĩnh, đừng làm gì trong cái buổi sáng thứ hai. Bởi vì chắc chắn là nó vẫn đang ở trong plan của mình và nó chưa có gì nó thay đổi. Mình vẫn nhắn như thế. Chốt mua ở 60 và 65. Chốt mua ở 60 và 65. Đó. Đến cái ngày hôm đấy, cái ngày hôm thứ hai, cái lúc mà mình
có cho mọi người thấy cái lệnh vàng nó giảm rất là nhanh vào cái ngày thứ hai đấy, thì mình có nhắn bạn ấy là, bởi lúc ấy mình nghĩ là toàn bộ những cái tài khoản mà nó sell ở tận dưới ấy, là nó đã đi hết được cái lệnh đó rồi, và những cái lệnh buy ở trên nó chốt được rồi, nhưng không, thực sự không phải như thế. 9 giờ ngày hôm đấy đáng nhẽ là cái lệnh nó đã được giải quyết rồi. Nhưng đây là những cái gì mình nhận được ở trong những ngày hôm sau. Đây là cái lệnh hôm đầu tiên âm 2000 đúng không ạ? Nhưng nó chỉ có 4 lệnh, 5 lệnh như thế này. Hôm sau bắt đầu xuất hiện thêm. Đây cái lệnh ngày hôm mùng 9. Không hiểu sao. Tại sao lại xuất hiện thêm một cái lệnh mua EU ở giá 2 chấm này, 2.01 lót EU này, còn mua thêm ở cổ phiếu này. Nhưng không hiểu tại sao xuất hiện thêm cái này. Thế nên là sau cái câu chuyện thứ nhất, sau đến câu chuyện thứ hai mình cảm thấy chán hơn rất là nhiều, bởi vì mình đưa cho các bạn một cái phương án nhưng các bạn lại làm thêm một cái phương án khác, bởi vì do lòng tham của các bạn là muốn không chỉ về bờ mà các bạn muốn lãi được thêm. Nhưng ở trong trường hợp này bạn ấy là do các bạn IB tư vấn, đây, sao cứ về bờ lại mua thêm đấy, đúng không ạ? Giờ mình nói sao với bạn ấy, họ nói cứ để như thế đó. Thế nên là lúc ấy mình cảm thấy một cái điều nó đã chán rồi, giờ cảm thấy thực sự rất là bức xúc, bởi vì nó giống như kiểu các bạn làm một cái bài tập ấy, ok bạn làm hết một cái bài tập đấy rồi, thì tự nhiên mọi người mang được những cái lệnh ở đâu, tự đánh rồi tự nghe những IB, tự nghe những cái sàn khác lại mang về cho mình để hỏi mình làm sao gỡ được cái lệnh này. Tại sao mọi người đối xử với mình như thế? Bởi vì rõ ràng là lúc mình giúp cho các bạn thì mình không đòi hỏi cái gì, nhưng các bạn có lãi, các bạn có tất cả những cái gì ở những cái nơi khác thì các bạn rất là vui vẻ happy. Nhưng mỗi khi các bạn có những cái lỗ ở những nơi khác thì bạn lại mang về, các bạn hỏi mình. Cứ gỡ được xong cái này thì các bạn lại mang hỏi mình thêm cái nữa, gỡ được xong cái này lại mang về hỏi mình thêm cái nữa. Nó cứ như thế lần lượt như thế. Thế tài khoản này nó cứ được cái nọ nó lại mất cái kia, được cái nọ lại mất cái kia đó. Và mình cảm thấy là nếu mà các bạn cảm thấy không tự tin thì các bạn đừng giao dịch trên thị trường này vội. Và nếu các bạn IB cũng cảm thấy không tự tin thì các bạn đừng bán lệnh cho người ta vội, để người ta cứ rơi vào những trạng thái này. Thực sự nó rất là khổ và nó rất là khó chịu. Nó rất là khó chịu. Và tài khoản này đến thời điểm hiện tại mình vẫn đang phải gỡ tiếp cho bạn ấy. Đó. Mình không biết như thế nào nữa, nhưng cái câu chuyện thứ hai này mình cảm thấy nó còn khó hơn câu chuyện thứ nhất, bởi vì cái câu chuyện thứ nhất là ít ra là anh ấy vẫn còn tự chủ được về cái lệnh của anh ấy. Cái câu chuyện thứ hai cứ nghe những cái lệnh của bất cứ một cái người nào đó ở một cái nơi nào đó mang về làm tài khoản nó càng âm thêm nhiều hơn rất là nhiều đó. Thế nên là mình mong các bạn ở trên thị trường này nên có những cái thông tin chắt lọc, chứ đừng quá tin tưởng vào một cái gì đó sẽ rất là dở. Và đây là câu chuyện thứ ba mình muốn chia sẻ cho mọi người. Mức độ câu chuyện thứ ba này còn khó hơn hai câu chuyện đầu tiên, bởi vì nó thua rất là nhiều. Nó cũng là đánh theo lời của IB. Thì hôm mùng 8, tức là hôm chủ nhật, thì mình có nhận được cái tin nhắn của anh ấy: em ơi, anh tìm số điện thoại của em mà không ra, anh bị một sàn sale vào chơi và tạo lệnh theo người hỗ trợ, giờ tài khoản bị âm số tiền rất lớn, em giúp anh với. Tài khoản anh rất mới, chỉ có mấy ngày đó. Lúc đầu hướng dẫn anh đánh lệnh ăn dần số tiền âm, phải luôn thúc phải nạp tiền. Em xem tài khoản anh có cứu được không, giúp anh với. Tài khoản mới chỉ có mấy ngày, anh ngu quá. Đây là cái ảnh tài khoản lúc mà mình nhận được của anh ấy. Thì nhìn vào đây mọi người thấy đó là gì? Đó là ở đây nó âm đến 30.000 đô, tức là nó âm khoảng đến 700 triệu. Hai cái lệnh nó âm ở đây nhiều nhất đấy là lệnh sell bạc, một cái mua bạc ngược chiều, một cái sell bạc đó. Thế mình đây mua đúng trên này và sell ở dưới này. Thế nên là một cái lời khuyên của mình dành cho các bạn là các bạn có nghe ai đi chăng nữa, lúc các bạn mới ở thị trường ấy, có hai cái các bạn đừng nên đánh. Thứ nhất là vàng và thứ hai là bạc. Bạc nó kinh khủng hơn vàng rất là nhiều. Vàng có thể nó chỉ làm cho bạn âm 10 đô, 15 đô, ví dụ như vậy. Nhưng bạc nó làm có thể âm cho bạn đến 100 đô, tức cái mức độ biến động của bạc nó nhiều hơn của vàng rất là nhiều. Thì anh có tâm sự mình là: nói thật với em, anh không biết chơi mấy thứ này, đang yên đang lành có mấy sale gọi chào đầu tư chứng khoán rồi dụ anh nạp tiền, tụi nó lừa, nộp bao nhiêu cũng không được, chắc họ lại tìm cách cho anh thêm vốn vào thôi. Anh có phương án nào gợi cho anh không em? Anh biết bị lừa nên mới tìm đến em. Đó, rất là nhiều. Cái câu này của anh là mình cảm thấy rất là xúc động và rất là buồn.
Cuộc sống anh lúc này tệ lắm, cứ ru rú trong phòng không dám ra đường nhìn mặt ai. Và mình cũng hiểu được cảm giác của anh ấy, cũng hiểu được cảm giác kiểu một người đang là một người đàn ông kiếm được thu nhập, kiếm được tiền, nhưng mà tự nhiên bây giờ làm mất khoản tiền rất là lớn, đến gần 1 tỷ. Nó có một cái áp lực rất là lớn. Thì ngay sau đấy mình có dạy xong cái lớp của mình thì mình đã đưa cho anh một cái phương án là, bởi vì như hai câu chuyện đầu mình nghĩ và mình biết là trong kế hoạch của mình là vàng trong tuần sau sẽ giảm, thì vàng nó giảm thì chắc chắn là bạc nó sẽ giảm, thì nó sẽ kế hoạch của nó. Đó. Bạc sẽ giảm luôn này. Đấy là mình hôm nói hôm thứ 9, hôm mùng 9 tức là hôm thứ 2. Đó. Đây. Tài khoản tại thời điểm đấy đây, âm 29, âm 30.000. Đó. Rất là nhiều. Và mình biết là đối với những người như thế này thì mình cần đưa cho họ một cái phương án nó chắc chắn, một cái phương án an toàn để giúp cho tài khoản của họ có thể về bờ. Và cái việc quan trọng hơn là phải giúp cho tâm lý của họ ổn định bằng cách mình đã nói là sẽ giảm trong chiều hoặc tối nay. Đó. Và tình trạng nó còn rất là, nó như kiểu ngàn cân treo sợi tóc, nó chỉ còn 23 đô, tài khoản chỉ còn 23 đô. Đó. Và thực sự đến thời điểm buổi tối mình cảm thấy rất là vui, bởi vì bạc nó có một cái lực giảm rất là mạnh lúc 8 giờ 9 giờ tối. Đó. Từ cái tài khoản âm 30 mấy nghìn đô nó về được khoảng 4.700 đô. Đó. Một cú về bờ ngoạn mục luôn. Nhưng cái câu chuyện này nó khó hơn so với những câu chuyện trước ở hai vấn đề. Một là cái mức độ của nó âm nhiều hơn. Vấn đề thứ hai nữa là ở những cái sàn này liệu mình cứu được xong thì người ta có rút được tiền ra hay không? Mình có cứu được xong rồi rút được tiền. Thì ở đây mình đã xử lý vấn đề thứ nhất là xử lý phần lệnh âm. Phần thứ hai là sẽ xử lý cái lệnh rút tiền. Đó. Nhưng bù lại ở trong trường hợp này thì nó lại dễ hơn hai trường hợp kia, bởi vì mình nghĩ anh ấy không có, thứ nhất là anh ấy không có nhu cầu anh đánh thêm cái lệnh mới, bởi cũng may thực sự là tài khoản nó hết tiền. Và thứ hai nữa là mình nghĩ anh chưa có đủ kinh nghiệm nhiều để giao dịch trên thị trường này, thành ra nó lại thành may, bởi anh không có thêm vào một cái lệnh nào nữa. Chứ gỡ nguyên được cái mớ này giờ xong lại nghe theo lời IB rồi nghe theo những cái người bạn bè hoặc là tự đánh cái tải nó lại âm lên thì câu chuyện nó lại y hệt như hai câu chuyện trước. Và cuối cùng là thay vì âm 30.000 đô chỉ còn âm khoảng 4.700 đô thôi. Đó. Mình cảm thấy rất là vui. Và đây là cái phần mà anh ấy có cảm ơn mình. Em là người anh hùng của tôi. Thực ra nó không phải về cái chuyện tiền bạc hay nó về bất cứ chuyện gì cả. Nhưng mình muốn nói với mọi người đó là gì? Đó là nếu chúng ta tin tưởng ai, chúng ta hỏi ý kiến của ai, chúng ta nên tôn trọng quyết định của họ. Nên tôn trọng quyết định của họ. Và tài khoản này đến thời điểm hiện tại để mình cho các bạn xem. Và tài khoản ngày hôm nay khi mà đi đến được kết cục của mọi chuyện, mình cũng nói với bạn lúc đầu là mình lo sợ không rút được tiền ra. Đây. Anh làm lệnh rút từ chiều qua đến giờ tiền chưa về, anh lo quá. Thì mình cũng ok, nếu mà mình không làm gì sai thì 24 giờ mới rút tiền được. Đây. Anh rút về được 30.000 rồi thì ok, hoặc là bớt đi được rất nhiều cái phần lỗ rồi. Nhưng còn âm 4.000 họ bắt anh đóng lệnh cắt lỗ, không là họ đóng hệ thống và không hỗ trợ rút tiền nên phải làm theo. Thu về được 30.000 anh cũng mừng lắm rồi, cảm ơn em. Thế là mình cũng ok, tức là một phần cũng vui nhưng mà một phần cũng buồn, tại vì vui bởi vì anh rút được tiền nhưng cũng hơi buồn bởi vì cái phần âm kia đáng nhẽ có thể còn cứu lại được. Nhưng mà sàn cũng đã làm một chuyện là ép người ta phải đóng cái lệnh đó. Nhưng mình không biết có cái gì ở đằng sau không, nhưng mà sàn ép đóng cái lệnh đó mới rút được tiền. Thì với tư cách là người dùng thì cuối cùng chúng ta vẫn phải đóng. Thế nên là dù cứu được đi hay chăng nữa nhưng có những chuyện nó vẫn ngoài tầm kiểm soát của mình. Và mình không thể nào mình giúp được cho anh ấy toàn bộ lấy lại toàn bộ số tiền đó. Những cái chuyện ở sàn mình không thể nào mình can thiệp được. Thế nên là lúc các bạn chọn sàn, các bạn nên chọn một cái đơn vị tin tưởng để các bạn có thể xử lý được những cái vấn đề này. Hoặc ít nhất là chọn cái bạn IB tin tưởng để có thể xử lý được những cái vấn đề này cho bạn. Và trên đây là những câu chuyện mà mình muốn chia sẻ cho mọi người để mọi người hiểu được là quá trình mà cứu cháy được một tài khoản nó khó như thế nào và nó tốn rất là nhiều thời gian cũng như là tâm lý của cả hai bên. Các bạn cháy, các bạn căng thẳng một nhưng mình căng thẳng đến 3-4 năm thôi. Đó. Thế nên là rất hy vọng các bạn đánh trong thị trường đánh cẩn thận và đừng đánh những cái số tiền to. Chúng ta luôn nên cố gắng để cho chúng ta một cái lối để chúng ta về bờ. Và luôn hy vọng là mọi người sẽ giao dịch được tốt và sẽ luôn tránh được những cái rủi ro không cần thiết, đúng không ạ? Và rất cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp mọi người trong những video lần sau. Xin chào.